Phim Pitun trân trọng giới thiệu, Nguyên Phi Ỷ Lan, thật sự có tài trị nước nhưng tàn nhẫn. Phần 2, bi kịch cung đình Đại Việt, Hoàng hậu và 72 cung nữ tuẫn táng theo vua. Biến cố gây tranh luận lớn nhất lịch sử cung đình triều Lý liên quan đến Nguyên Phi Ỷ Lan ép Thượng Dương Hoàng hậu cùng 72 cung nữ phải tuẫn táng theo vua Lý Thánh Tông, qua đời năm 1072. Sự kiện này được chính sử ghi lại ngắn gọn nhưng không che giấu tính chất bi thảm. Thậm chí cho rằng đó là hành động thất đức và làm tổn hại đạo lý cung đình. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, sau khi Lý Thánh Tông mất, Thái tử Càn Đức mới 7 tuổi lên ngôi, tức vua Lý Nhân Tông. Vì vua còn nhỏ nên triều đình tôn Thượng Dương Hoàng hậu làm Hoàng Thái hậu để cùng nhiếp chính với đại thần Lý Đạo Thành. Trong khi đó, mẹ ruột của vua là Nguyên Phi Ỷ Lan chỉ được ở cung riêng, chưa nắm quyền lực triều chính. Sử chép rằng Ỷ Lan không vui, thường khóc với vua nhỏ rằng, mẹ già khó nhọc mới có ngày nay, nay phú quý người khác hưởng cả, mẹ biết trông cậy vào ai. Sau đó, Lý Nhân Tông xuống chiếu giam Thượng Dương Hoàng hậu cùng 72 cung nữ vào cung Thượng Dương rồi buộc phải chết tuẫn táng theo vua cũ. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư ghi khá ngắn gọn, không bình luận trực tiếp nhiều, nhưng cách chép cho thấy đây là biến cố nghiêm trọng trong nội cung triều Lý. Khâm định Việt Sử Thông Giám Cương Mục thời Nguyễn phê phán gay gắt hơn. Bộ sử này cho rằng việc giết Thượng Dương Hoàng hậu là trái luân thường đạo lý, bởi bà vốn là chính thất của tiên đế và đang giữ ngôi mẫu nghi thiên hạ. Các sử thần triều Nguyễn đặc biệt chỉ trích việc dùng hình thức tuẫn táng, vốn bị xem là hủ tục tàn nhẫn. Đồng thời, nhận định rằng dù Ỷ Lan có công lớn với quốc gia, hành động này vẫn là vết đen, khó xóa trong cuộc đời bà. Một số nhà nghiên cứu hiện đại cho rằng biến cố này phản ánh cuộc đấu tranh quyền lực rất khốc liệt trong cung đình thời phong kiến. Vì Lý Nhân Tông còn nhỏ, người nắm quyền nhiếp chính thực tế sẽ kiểm soát triều đình. Trong hoàn cảnh đó, phe của Ỷ Lan và phe Thượng Dương Lý Đạo Thành đã xảy ra xung đột quyền lực. Sau biến cố, Ỷ Lan trở thành người điều hành triều chính thực sự của Đại Việt. Tuy nhiên, nhiều học giả cũng lưu ý rằng sử sách phong kiến thường ghi chép ngắn gọn, thiếu chi tiết về hậu cung nên khó xác định toàn bộ sự thật lịch sử. Có ý kiến cho rằng quyết định này không chỉ do cá nhân Ỷ Lan mà còn liên quan đến đấu tranh chính trị giữa các phe phái quý tộc triều Lý. Dù còn nhiều tranh luận, sự kiện Thượng Dương Hoàng hậu và 72 cung nữ bị ép chết vẫn được xem là một trong những bi kịch cung đình lớn nhất lịch sử Đại Việt. Nó khiến hình tượng Nguyên Phi Ỷ Lan trong lịch sử vừa được ca ngợi về tài trị nước, vừa gây tranh cãi sâu sắc về đạo lý và quyền lực.